Bacalhau Active được sản xuất tại Cộng hòa Liên bang Đức từ nhiều năm nay, chất lượng của Cộng hòa Liên bang Đức. Được chào mừng tất cả quý vị khán giả đã đến với chương trình Tình Yêu Đam Mỹ. Hôm nay thì các chàng trai của chúng ta với những bộ vest rất là lịch lãm, sang trọng. Và MC cũng vậy. Sang không? Sang. Sang mà phải sang thôi. Và bây giờ thì xin mời các bạn về vị trí. Wow, sau một tuần gặp lại thì Sang muốn hỏi cảm xúc và cái cảm hứng gì mà cho team của chúng ta hôm nay sang đến như vậy nha. Thì đầu tiên mời Đăng đi. Thì thật ra hôm nay tất cả mọi người đều mặc vest đúng không? Nhìn có cái không khí rất là đám cưới. Và đến với cái lại Tình Yêu Đam Mỹ thì chắc chắn là ai cũng muốn có một cái kết rất là hoàn mỹ bằng một cái đám cưới thật là hoành tráng và tưng bừng. Chắc chắn là sẽ có 9 người ở trong một buổi tiệc đúng không ạ? Còn Jackie. Em thì thấy là biết nữa, em thấy đẹp thôi, chứ là quan trọng đẹp thì mình mặc thôi mọi người. Còn Quý có thường xuyên mặc vest không? Thật sự là rất ít khi Quý mặc vest, trừ khi những lúc mà đi làm hoặc là những cái sự kiện mà bắt buộc Quý mới mặc vest thôi. Bởi vì mặc trong bộ vest thật sự là phải nói lên cái sự nghiêm trang của nó. Có lẽ là sắp tới cái người mà khách mời sắp tới đây sẽ rất là nghiêm túc với mối quan hệ này, nên chúng ta chuẩn bị đón nhận một cái mối quan hệ rất là nghiêm túc. Bác sĩ của chúng ta thì chắc là thường mặc blue nhiều hơn đúng không? Thông thường thì Vũ mặc áo blue, nhưng mà khi mà đi diễn hay đi hát hay là gì đó thì vest luôn là lựa chọn đầu tiên của Vũ. Và trong các số của Tình Yêu Đam Mỹ thì hôm nay là có thể nói là cái số mà Vũ cảm thấy tự tin nhất. Biết đâu được hôm nay sẽ có Vũ sẽ có một người đến đây và đưa Vũ về thì sao? Phát ơi, hôm nay là Sa thấy là Phát mặc cái bộ đó là hợp với Sa nhất luôn đó. Em thấy là mình mặc vest này kiểu như là tất cả mọi người đều cảm thấy như là chín chắn và kiểu như là rất là lịch lãm, thấy rất là thích tập này ạ. Mời Trương Cố đi nha. Dạ, không biết thì tất cả mọi người ở đây khi mà mặc vest thì thật sự ai cũng rất là đẹp và rất là lịch lãm, nhưng mà đối với em nó giống như là một cái nỗi ám ảnh kinh hoàng gì đó. Tại vì em làm mẫu ảnh và mẫu chính luôn là mẫu đồ cưới, một lần mặc gần có 40 bộ thôi, nên là thật sự đôi khi hơi đuối. Mình đang PR về cái công ăn việc làm của mình, về thu nhập của mình cũng như là về mức độ chụp hình của 5 mình. phút quảng cáo bắt đầu. Vô, ok, vô. Rồi mời anh Phát. Ủa Phát Rồi, rồi. bây giờ cho Tin nè. Tin phối một cái nón cho cái bộ vest nó thêm trẻ trung rất là nhiều. Sao vậy? Thì cái cảm giác của em khi mà mặc đây không hẳn là cái phong cách của em, thì cái phong cách của em á thường nó sẽ thuộc vào street style, freestyle hoặc là những cái quậy á. Thì hôm nay khi mà mặc vest á, em có cảm giác rất là mới lạ và có cảm giác là mình trưởng thành hơn, nên em rất là thích, em không biết nói gì hơn. Vũ, sao Vũ? Nói chung là mỗi lần em thấy con trai mặc vest em rất là thích. Tại vì lúc mà em mới có 4 hoặc 5 tuổi, mình có một cái tạp chí ở nhà của đồ vest, bạn có đồ vest và em hay ngắm rất là nhiều. Má hay hỏi, ủa con nhìn gì vậy? Thì mới nói, ô con chỉ ngắm đẹp thôi chứ không làm gì đâu. Xong rồi mẹ giật lại đưa cái tạp chí của nữ, đưa lại mẹ không, muốn cái kia. Rồi mẹ đưa lại luôn.
mới 4-5 tuổi mà cũng... Còn Nam Vương nè, Bạch Mã Hoàng tử nè. Thực sự thì ngồi ở đây là nhiều tập rồi, nhưng mà thú thật với Sa và mọi người là quý vị khán giả luôn vẫn còn ế. Hôm nay quyết định lịch lãm và chơi luôn cái cuối cùng luôn. Mình sẽ đeo cái star. Quảng cáo tiếp mọi người. Mình quyết định mình là lịch lãm và nghiêm túc để cho mấy em coi mấy em có để ý mình hay không. Sao mà không chịu nhá hàng với Sa trước, sao cũng đem cái sát với Sa theo luôn? Một sát này chưa đủ, lấy luôn một cái sát khác nữa. Trời, Chưa có sát nữa hả? rồi xong. Sát Nam Vương Việt Nam 2014 chơi tới luôn. Ơi là trời. Ê, nghi quá nha, nghi là đêm nay là đêm của Nam Vương quá. Mặc đồ là biết rồi, mặc bộ đồ này chỉ lên sân khấu và làm đám cưới thôi, đúng không mọi người? Thì thường á chúng ta sẽ có nhiều cái phong cách khác nhau, thì Sa nghĩ các bạn trẻ thì các bạn sẽ thường theo đuổi những cái kiểu freestyle, những cái kiểu đường phố dễ chịu, đúng không? Và bây giờ khi mà các bạn đóng bộ fest này, Sa nghĩ là khi mà đi ra ngoài đường á, không chỉ cộng đồng LGBT đâu mà tất cả mọi người có thể trong đó sẽ có người crush các bạn. Thì hôm nay vlog này sẽ nói về chủ đề này nhé. Bây giờ chúng ta sẽ đến với vlog. Xảy ra cách đây khoảng chừng tầm 3 năm rưỡi trước, là khi mình trong một dịp mình đi chụp mẫu ảnh cưới chung với lại một bạn mẫu nữ. Thì sau khi chụp về xong là bạn đó lúc nào cũng nhắn tin và quan tâm rất là đặc biệt. Hình như không nhận ra sai hay sao á, tại vì lúc đi chụp thân mật nhau ghê lắm kìa, trời, ôm eo rồi hôn bình thường. Mình thì mình không ngại về cái vấn đề đó, tại vì mình luôn suy nghĩ công việc là công việc, chứ mình không bao giờ mình đưa cái vấn đề cảm xúc của cá nhân vào công việc, thì điều đó đã bị ảnh hưởng rất là nhiều, mình không thích. Đó, thì về bạn đó nhắn tin quan tâm rồi này cái nọ, rồi sau khi bạn đó biết được mình là giới tính thứ ba thì bạn đó cũng hơi thất vọng một xíu. Nhưng mà bạn đó không, em sẽ bay thẳng được anh. Nhưng mà điều đó lại là một cái điều vô cùng sai trái luôn á. Tôi đâu muốn đi thẳng đâu, tự nhiên cái tôi đi thẳng làm gì, tính nghịch ngợm lắm, đi vòng chơi vậy á. Đó, nên là thôi khỏi bẻ là bởi vì mất công hết. Nhưng mà sau này thì mình lại cảm thấy rất là thích bạn đó, thích thật sự luôn, bằng tình cảm thật sự luôn. Chỉ vì một câu nói duy nhất thôi, là bạn đó nói là em biết anh là người trong cộng đồng LGBT, em không thể nào thay đổi được. Vậy thì bây giờ em vẫn sẽ tiếp tục quan tâm anh, nhưng em sẽ có bạn trai anh nhé. Thì mình cảm thấy điều đó rất là vui. Nên là tới thời điểm hiện tại bây giờ, thỉnh thoảng hai đứa cũng hay đi ăn chung với nhau. Mà cách đây cũng chắc 1 năm ngoái thì do chơi trong một đám bạn, mà đám bạn đó là người ta biết Quý như vậy luôn, mà không hiểu sao bạn nữ đó vẫn thích Quý, và bạn nữ đó biết Quý từng quen nam và biết Quý như vậy luôn. Nhưng mà bạn ấy vẫn kiểu như là, mặc dù bạn không nói thành lời, nhưng mà những cử chỉ và những hành động của bạn đó làm cho tất cả mọi người trong đám bạn đều nhận ra điều đó. Và Quý cũng rất là ngại. Nhưng mà sau này thì hai đứa cũng đi nhậu, đi nói chuyện riêng, đi chơi riêng, thì cũng nói rằng là mày đừng thích tao nữa, tao chỉ là bạn thôi. Tại vì bây giờ tao không có thể nào, chưa có cảm giác con gái đâu. Lúc ấy bạn lại nói là tao đâu thích mày đâu, nhưng mà bạn thấy bạn ấy khóc rồi thôi, rồi xong rồi không gặp nhau khoảng chừng 1-2 tháng, rồi sau đó lại gặp lại thân với nhau lại. Trong công việc hay là ở ngoài đời sống thì mình cũng tự nhìn nhận mình không phải là một người nổi trội hay là giỏi giang quá mức, nhưng là một người đáng để tin tưởng. Cho nên là cũng có nhiều lần, cũng có nhiều bạn nữ ta ngỏ ý thích mình, nhưng mà gọi là sao ta, từ lâu anh xem chúng ta như hai chị em. Wow. Các bạn nữ khi mà gặp Jackie ở những cái nơi công cộng đi thì có một số bạn đã biết Jackie qua một số chương trình hay là một số những cái bộ phim mà Jackie tham gia, thì các bạn có add Facebook và mọi thứ rất tuyệt vời. Tại vì cho đến khi bạn ấy inbox mình và hỏi là anh Jackie có bồ chưa, thì mình cũng trả lời là chưa. Xong bạn hỏi là anh Jackie đẹp trai quá, xong mình cũng cảm ơn em. Xong cái anh Jackie có muốn em làm bồ anh Jackie hay không, thì lúc đó thật sự nha, vừa giữa cái chuyện lóc cái nick đó với cái chuyện là tiếp tục trả lời, thì Jackie rất là phân vân. Tại vì thật sự mình cũng hơi bị ngợp. Nhưng mà sau đó thì Jackie đã chọn là mình thú nhận với bạn nữ đó là em ơi, anh không có thích con gái, anh thích con trai. Và sau đó bạn nữ đó unfriend mình. Đó là một
một câu chuyện buồn, và câu chuyện buồn có rất nhiều tập và tới giờ vẫn diễn ra. Cho nên Jackie cũng muốn nhấn mạnh với các bạn nữ là các bạn nữ ai cũng rất là xinh, rất là dễ thương, nhưng mà anh thích cùng một người con trai mà các bạn thích, cho nên là các bạn hãy xem chúng ta là đồng đội, đừng ăn thịt nhau. 10 năm lúc mà đang còn thực tập ở trong khách sạn á, thì mỗi khách sạn nó sẽ có mỗi bộ phận khác nhau. Thì đang làm ở bộ phận nhà hàng thì tất cả mọi người ở bộ phận khác đều rất là welcome nhân viên thực tập mới. Thì các chị lớn á, thì thấy ngoại hình mình bắt mắt cũng hay gửi này gửi kia qua. Tới mình làm tầm 1 tuần thì là nó lộ hết rồi. Thành ra là mọi người cũng cởi mở, nói chuyện với mình gần hơn. Và lúc đó thì cái cách mà mọi người nói chuyện với mình nó không còn gọi là rào trước đón sau nữa, mà nó cứ vô thẳng vấn đề thôi. Thì bây giờ cũng có bạn nữ cũng tấn công Luân, thì đối với Luân rất là bình thường. Tại vì nói chung là Luân thì Luân yêu đàn ông, nhưng mà về tình dục này nọ thì nhìn đàn bà vẫn thấy hấp dẫn được. Nên đối với Luân là Luân nói thẳng với đàn bà là mình gay, nhưng mà cảm ơn bạn đã khen mình đẹp trai hay là gì đó, rất là bình thường. Tại vì Luân nghĩ là đâu có sao đâu. Cũng như là thí dụ mà Luân là trai thẳng mà gay lại khen mình đẹp thì mình cũng vui thôi, thì có người khen mà, đúng không? Thì bình thường. Cũng có rất là nhiều người nghĩ là Phát là trai thẳng, nhưng mà thực chất là không phải rồi. Nhiều người hiểu lầm. Thì một thời gian thì tại vì Phát cũng đăng hình lên Facebook nhiều á, thì họ cũng biết là mình bị như vậy. Bà bậy hả? Mình bị như vậy Thì Coi cái gì? Coi cái vlog xong tức ghê. Theo mọi người biết thì Maro đã từng xuất hiện rất là nhiều chương trình của LGBT, đều come out trên TV và cả xã hội, nguyên một cả đất nước đều biết hết, gia đình đều biết hết. Nhưng mà có những bạn không hề biết vẫn nói là chắc đó là kịch bản, Maro không phải là thuộc với thế giới thứ ba. Nhưng mà Maro chắc chắn một điều tại đây, tại chương trình này, Maro muốn nói là Maro đến chương trình này để khẳng định lại một lần nữa Maro thuộc cộng đồng LGBT. Bây giờ BD. cái mặt là biết BD liền luôn á. Về cái chuyện mà tiết lộ giới tính thì mình nghĩ là mình và em trai của mình là hai người đã biết nhau từ hồi nhỏ rồi, khi mình nhìn vô đã biết luôn rồi. Và cho khi tới khoảng thời gian bây giờ thì cái cách sống của mình, cái lifestyle của mình, người ta nhìn vô người ta có thể biết được là một người có xu hướng tình dục. Đối với những bạn nam thì mình cũng không có cần phải nói cho mọi người biết làm gì. Mọi người nhìn vô có thể đoán được mà. Wow, cái đó là chắc là những cái trải nghiệm rất là thú vị của các bạn đúng không? Mà tới thời điểm bây giờ thì có ai nhận được những lời tỏ tình của các cô gái nữa không? Còn hả? Tiên vẫn còn. Vẫn còn. Tại vì lúc mà em đứng ở trên bàn mix á, em đứng trên bàn DJ á, cái thần thái khi mà em tập trung rất là đàn ông, tập trung vào công việc á, rất là không, em không nói em đàn ông nha, nhưng mà rất là ok. Có một lần á là em đang đứng đánh nhạc nè, có bạn nữ bạn đứng trước bàn DJ luôn, cái bạn làm như nè, sau rồi bạn còn lấy cái tay của em đặt lên trên trái tim của bạn nữa. Trái tim trái tim, Thật sự là trái tim. Thật sự nếu mà Tiên không nói, Tiên không cử động á, thật sự là ai cũng nhìn là tưởng là Tiên là người chuẩn men luôn. Không cử động và không nói chuyện. Không nói, đừng mở miệng ra. Sa hiểu, Sa cũng nghĩ là Tin là cái người dễ được tỏ tình nhất. Tại vì cái môi trường Tin làm á, nó vừa có nhạc hay, vừa có một chút men, cộng với là đèn mờ mờ ảo ảo nữa, cho nên ta không thấy, chứ ở đây là biết hết như cưng nha. Với lại á, Sa biết đó là ở trong cái nghề DJ á, rất là ít những cái bạn nào mà thuộc cái cộng đồng của LGBT làm theo cái nghề đó. Tại vì cái nghề đó đa số sẽ là những bạn con trai cá tính hoặc là những bạn nữ cá tính, cho nên mọi người thường vẫn hay bị lầm. Cho nên em muốn gửi tới mọi người luôn là LGBT cũng giống như là những con người bình thường, họ cũng có đam mê với nghề nghiệp, họ cũng có nhiều cái nghề nghiệp khác nhau, rất là đa dạng và phong phú. Yeah, đồng ý đó. Ok, thì bây giờ sau cái vlog này chúng ta sẽ đến với nhân vật chính ngày hôm nay. Và một tràng pháo tay cho bạn ấy.
sao em quay phim Dạ vậy? vậy? Gu của Phát nè. Chào anh, em là Viết Thành. Lần đầu gặp mặt, em có đôi lời muốn gửi đến anh. Đất miền Tây đầy nắng và gió, trai miền Tây chịu khó lại dễ thương. Ôi. Nếu mai kia cha má anh cần con rể, kiếm chi xa, về Bến Tre có em chờ. Con rể nha. Bến Tre nha. Trời ơi, ngon lành. Em là một chàng trai lãng mạn, chân thành, thật thà và chất phác, đúng như cái tính cách của con người miền Tây quê em. Anh biết không, em đã mất rất nhiều thời gian để tìm được chính bản thân mình. Đồng tiền. Và cũng lâu lắm rồi em mới tìm thấy anh. Nghe nói anh đang một mình, vừa hay em cũng đang cô đơn lẻ bóng. Vậy thì hôm nay anh hãy cùng em về để xóa đi những tháng ngày cô đơn anh nhé. Bắt đầu chương trình sẽ có những cực phẩm xuất hiện. Bắt đầu em cảm thấy có những cực Wow, phẩm mọi rồi người có nghĩ đây đây. là cực phẩm không? Cái ngày hôm nay rất là tươi mới luôn á. Trên video clip cũng là một chiếc vest ha. Trời ơi. Sa nghĩ là hôm nay bạn cũng sẽ đóng một cái bộ vest lên sân khấu này. Và bây giờ chúng ta sẽ chào đón bạn ấy ra sân khấu. Trời ơi. Trời ơi, đứng gần mới thấy đẹp trai quá à. Đặc biệt là có cái đồng tiền sau thì là sao giống tôi vậy đó. Giống tôi luôn nè. Khoái dành quá à. Em ơi, em có thể giới thiệu một chút về bản thân mình nữa không? Lời đầu tiên em xin được gửi lời chào đến quý khán giả. Em xin chào chị Hoài Sa. Em chào các anh. Em là Vũ Viết Thành. Năm nay em 21 tuổi. Quê em thì ở Bến Tre, còn hiện tại thì em đang sinh sống và làm việc ở thành phố Hồ Chí Minh. Sao tôi thấy là người miền Tây đẹp đẹp quá à. Thường là đẹp không à. Thấy em ha? Chị đang khen em luôn á hả? Chị đang khen em luôn á hả chị Sa? Em miền Tây luôn hả? Miền Tây đó. Chị cũng thấy em đẹp luôn đó. Nói chung là ai miền Tây là chị dễ dãi hả bé? Ok chị. Em ơi, em có cảm xúc gì không? Thấy em thở nhiều quá à. Bây giờ em Run quá hả? hơi run. Quá trời gung rồi kìa, có ai lên. Em run không? Phải. Em nắm tay. Trời Ơi, ơi. rất là chủ động nha. Chiều cao rất là hợp luôn nha. Hết run cho em. Ủa gì vậy? Em run hơn. Khoan nắm tay là chi vậy? Lên là cái nắm tay liền à. Bạn ấy run thiệt mấy mọi người ơi. Nắm tay run Bạn hơn. này cao hơn Nhờ Mario. bạn đứng với lại anh Mario em mới phát hiện là bạn rất là cao. Anh Vũ ơi đừng lên nha anh Vũ. Nói nghe nè, mặt đẹp, cười đẹp, Có thơm không tóc Sa? đẹp. Thơm hay không lên đây thử đi biết. Tên Tiên kìa. ơi, Tiên ơi. Thiệt luôn hả? Ôi. Rất may là một chủ shop nước hoa vừa lên à. Rất là thơm nha mọi người ơi, rất là thơm. Mùi gì nè? Mùi gì nè? Hả? Mùi gì nè? Mùi gì lên hửi đi. Thơm em. Thơm chị. Vũ ơi, Luân Vũ sao em im lặng quá vậy? Gu của Tại em là vì, người Việt đúng không? Gu của em á, nó cũng Tây Tây, nhưng mà miền Tây, chứ không phải người Tây. Ôi. Em ơi thì trước khi em đến đây á là em có trong lòng mình là có người rồi đúng không? Thì em mới đến đây thì em có thể cho chị biết là trong những chàng trai ở đây là anh nào không? Bỗng nhiên lúc này em ghét cái chuyên mục này ghê luôn á. Thật sự cứ mỗi lần mà tới cái chuyên mục này là mình cảm thấy mình hồi hộp cực kỳ. Mình có thể là mình tới mình chọn được không mọi người? Tới mình ôm mình đi về luôn đi. Mình coi như mình mua hàng vậy đó. Mình thấy ở đây rất là nhiều món hàng mình có thể lựa chọn. Thấy rồi. Một con số đẹp nha mọi người. Nữa rồi.
Và để cho bạn có thời gian bình tĩnh hơn thì bây giờ chúng ta sẽ đến với phần từ khóa mà bạn mang đến chương trình nha. Ở miền Tây á là có cái đặc sản gì á? Có đặc sản gì em? Dạ, Bến Tre chắc đặc sản lớn nhất là dừa. Còn thứ nhì là em. Ồ, vậy hả? Bộ sao vậy bộ? Bộ khỏe không? Kìa, Lương Vũ cười hoài Rất kìa. khỏe, rất khỏe. Các bạn quản lý cho Lương Vũ thuốc cảm nè. Cần oxy không? Em ơi, em nói một câu gì nói cho anh Lương Vũ. Nói cho Anh anh bình Lương tĩnh Vũ lại đi. nè, anh đang bị nhảy số trong đầu em đang nhảy tưng Kìa, đứng mà không yên luôn á chị. Tôi chỉ cảm thấy chương trình thật nhiệm màu. hay là bây giờ mình đổi chỗ cho bạn nó xuống cái ghế này và Lương Vũ lên cái ghế đó, ok nha Sa. Sao bữa nay tôi thấy Vũ cứ ngại ngại thôi nha, cười bẽn lẽn mà hả? Lần đầu tiên em thấy được cái nét này của Lương Vũ luôn á mọi người. Không có quen, cảm giác nhìn không có quen. Sao vậy Vũ? Không có gì đâu, bình thường. Bình thường. Trời ơi, Mình là người rất bình thường. Kiểu bình thường giả trân. Có lẽ là Vũ đang bị cảm nắng rồi mọi người ơi. Cảm nắng rồi. Em ơi bớt cười lại em. Nắng quá đó, nắng trong tim đó em. Trời. Nói nghe này, nói gì đâu. tập trung nhân vật chính đi mọi người. Yeah, cái này good đó. Bây giờ mình sẽ tìm hiểu thêm về bạn ấy kỹ hơn nhé, thông qua những từ khóa mà bạn mang đến chương trình, để xem còn chàng trai nào ngoài Luân Vũ có cái rung động gì đó hay không mấy bạn này nha. Xin mời những từ khóa. Tự nhiên anh thấy từ khóa thứ hai tự nhiên anh muốn đi về kìa. Cái từ khóa mà giới hạn 9x. Em ơi, trong cái dàn 9 người đây ảnh là ảnh lão đó em, lão nha em. Ảnh Em nhớ dàn kỹ 8 nha. rồi đó em. Em hãy gạch tên ảnh ra qua cái giới hạn đó luôn giùm Mọi anh người một ơi, cái. số này coi như là anh Vũ Mất đi về anh Vũ rồi nha. Số này coi như anh Vũ đi về rồi. Chương trình mình có đánh lộn số 8 với số 9 không ta? Qua tour luôn nào, qua tour anh Vũ. Giờ anh hỏi là em ơi, cho anh hỏi cái giới hạn 9x đó em là bạn mà em chọn làm người yêu á là có phải là trong cái từ khóa này không? Dạ không. Đó, thấy mặt anh Vũ sáng rỡ không? Cái từ khóa này thì em đang muốn nói về cái giới hạn của chính bản thân em. Dạ, độ tuổi của em thì nằm ở cuối 9x. Cái độ tuổi mà mình sẽ có rất là nhiều ước mơ cũng như là hoài bão. Nhưng mà ở những năm trước, mặc dù có rất là nhiều chuyện em rất muốn làm nó, nhưng mà vì cái gọi là giới hạn á, cho nên là em không thể hoàn thành được. Cũng giống như việc học của em ở trường sân khấu điện ảnh vậy đó. Mặc dù em rất là yêu nghề, em rất là thích cái vai diễn, ở học kỳ đó em được giao, nhưng mà lúc đó cái khả năng của em chưa đủ. Em cũng chưa có đủ kinh nghiệm sống để có thể hoàn thành vai diễn mình được tốt. Cho nên là em đã từ bỏ. Rồi sau đó thì em cũng kết thúc việc học của mình ở trường sân khấu điện ảnh lại. Em dành toàn bộ thời gian để đi làm. Thì có rất là nhiều người vẫn có thể cùng lúc là vừa học vừa làm. Nhưng mà như cái em có nói đó, là cái giới hạn của em. Cho nên là em không còn một cái sự lựa chọn nào khác. Wow, là một bạn rất là biết suy nghĩ sao cho cuộc sống của mình. Thì em ơi, chỉ có một người muốn giới thiệu cho em. Bạn này cũng suy nghĩ nhiều dữ lắm. Suy nghĩ tới nỗi mà rất là ít nói trong chương trình này. Đó là một cậu học sinh rất là cưng của chị Phát ơi. Dạ, em nghe là cô. Anh thấy em có một từ là tha thứ chứ không thứ tha. Anh không hiểu câu đó cho lắm, em giải thích cho anh hiểu luôn. Cái câu đó thì em đang muốn nói về cái tính cách của mình. Thì em là một người cũng, em tự thấy mình là một người đa sầu đa cảm. Cho nên là những cái gì nó đã diễn ra trong cuộc đời em rồi á, thì em rất là khó để quên nó. Cũng giống như những cái tổn thương mà người khác gây ra cho em á, thì rất là khó để em quên. Nếu mà người ta xin em tha thứ thì chắc chắn là em ok, tha thứ. Em cũng không chấp để làm gì nữa. Nhưng mà để quên đi những gì mà người ta đã đối xử với em thì chắc là không. Giống như cái từ khóa thanh xuân của em á, thì đây là một cái câu chuyện mà em muốn kể cho mọi người nghe. Thì thanh xuân của em bắt đầu năm 16 tuổi với một cô gái.
cái mối tình đó thì cũng không được trọn vẹn. Thì năm đó em học lớp 10, em có yêu một người đó lớn hơn em 2 tuổi. Cô ta là người chủ động trong câu chuyện tình cảm này. Thì tụi em yêu nhau cũng gần được 1 năm rưỡi á. Khi mà mọi thứ nó vẫn đang rất là tốt đẹp thì bùng một cái, người ta nhắn tin chia tay em. Em ơi, đó có phải là cái biến cố mà khiến cho cái sự thay đổi giới tính trong cái con người em không? Em không nghĩ như vậy. Em nghĩ là cũng phải chính bản thân mình đã có cái gì đó ở trong người rồi nên mình mới thuộc về cái thế giới này. Em chứ ơi, không phải là gì cuộc tình. Em ơi, rồi bao lâu là khi em kết thúc với cái bạn gái đó thì em bắt đầu với một bạn nam? Khoảng bao lâu? Dạ, mất khoảng 2 năm. Là tầm em học lớp 12 hả? Hay là đã lên đại học rồi? Lên đại học. Dạ, lên đại học rồi. Thì về cái câu chuyện này thì lại tiếp với một cái từ khóa mà em muốn gửi tới mọi người. Đó là từ khóa tổ chứng. Tổ chứng. Tổ đó. Nào, xin mời các anh em của tôi. Thì bây giờ thì biết cái chữ tổ chứng nó là tổ gì rồi. Thảo nào vừa ra là Sawadika. Sawadika. Nhưng mà có chứng lắm không em? Thì cái năm 18 tuổi là cái năm em đậu vô trường sân khấu điện ảnh. Thì lúc đó em mới bước vô Sài Gòn em đi học. Thì ở Sài Gòn thì em mới có cơ hội để gặp gỡ được nhiều người, cũng như là làm bạn với nhiều người thuộc cộng đồng LGBT. Cái lúc đó em cảm thấy rất là vui luôn. Cảm thấy cái cảm giác mà như cá gặp được nước vậy đó. Wow. Đó là chân trời mới mở ra, bơi liền. Em thấy rất là thoải mái. Xong rồi cứ như vậy, thời gian trôi qua, rồi tới một ngày em nhìn lại, em thấy mình không còn man nữa. Em thấy mình trở nên dịu dàng, nhẹ nhàng hơn rất là nhiều. Và đặc biệt là cái nhìn của em với con gái á, nó cũng không còn như lúc trước nữa. Chào mừng em. Vậy là tổ chứng cho em rất là nhiều rồi đó em. Đâu thử coi, em nhìn chị lại coi em có cảm giác gì. Em bỏ qua cô giáo đi em. Bé ơi, vậy cho anh hỏi cái từ khóa thôi. Dạy một khúc khô một đời, vậy đó có phải là cái từ khóa này có nghĩa là em đã từng quen người con gái, em dạy, sau đó và bây giờ em khôn và tổ chứng em khôn lên hay sao? Đúng rồi. Cái đoạn này có liên quan gì không? Trời, có luôn hả? Sao thấy gì nè, trường hợp này cũng hay xảy ra lắm. Tức là con trai đó hay thích con gái, cho đến khi mà chàng trai đã tìm được chàng trai cho cuộc đời của mình. Thì như chị Hoài Sa lúc nãy chị hỏi em là nhìn chị hôm nay em có cảm giác như thế nào? Sao bé? Em không cảm xúc. Coi chừng buồn vậy sao ơi, coi chừng buồn. Thôi đừng có buồn quá. Chị xinh lắm luôn. Sao nữa em? Chị rất là xinh. Tới đó thôi sao? Tôi tức ghê vậy trời. Bà để bà ngựa chứ bà không ăn. Em xin giải thích thêm về cái từ khóa dạy một khúc khôn một đời của anh Quý vừa hỏi em nha. Thì cái từ khóa đó nó một phần là cũng như anh Quý vừa nói, thì còn phần khác thì đó cũng là cái phương châm sống của em ngay bây giờ. Em thà mình là một người dại nhất trong một nhóm người thông minh, còn hơn mình là một người đứng đầu trong một nhóm người không có chí hướng. Anh lại muốn hỏi một cái từ khóa nó có vẻ khá là ngược với em hiện tại. Đó là từ khoảng lặng. Thì anh không biết là từ đâu mà em có cái từ khóa này. Bây giờ mình quá bon chen, cuộc sống nó quá vội vàng đi. Thì em thấy những khoảng lặng đối với em là cái lúc để cho bản thân mình có thể nghỉ ngơi. Mình dành thời gian cho bản thân và dành thời gian cho gia đình nhiều hơn. Khoảng lặng đối với em là cái cơ hội để cho mình có thể nhìn lại những cái hành trình mà mình đã đi qua, để mình kịp thời chỉnh đốn lại nó, để mình không phải đánh mất đi những cái giá trị của chính bản thân mình trước những cái cám dỗ của cuộc sống. Thì có một câu nói mà em cảm thấy rất là tâm đắc: nếu không nói được gì tử tế thì hãy im lặng. Cho nên là trước những cái cuộc nói chuyện mà em nghĩ càng nói sẽ càng đi vào ngõ cụt á, thì em sẽ là người chủ động im lặng trước. Rồi nãy giờ có ai để ý không? Em biết là em hơi ngoài luồng, nhưng mà thật sự cái bạn này, cái giọng nói của bạn hay thật sự. Giọng nói hay thật sự, kiểu giống như thứ nhất là em phải nói dẫn em chuyện. Cái cách mà bạn ấy nói chuyện, cái âm sắc của em rất là hay. Cộng thêm nha, bạn này có những cái nụ cười chấm phẩy. Đúng rồi, chính xác. Ví dụ như bạn đang êm đềm cái đây là nụ cười quốc dân á, nụ cười hoa hậu sao đó. Sao Jackie rung động rồi hả? Không, thực sự em thấy thú vị. Trong tất cả các chàng trai ở đây thì có bao giờ mình có cái khoảng lặng nào không? Có. Khoan. Đây. Sa ơi, Sa có để ý không? Khoảng lặng của chương trình. Đây mọi người ơi, mọi người quên mất một cái khoảng lặng ở đây rồi mọi người.
một cái khoảng đất rất lặng từ hồi đầu tới giờ. Người bên đây bình thường nói rất là nhiều. Đúng rồi. Mà sao đây giữ khoảng lặng quá vậy? Hôm nay bồi thẩm đoàn không có làm việc ngày hôm nay. Vũ ơi, thì khi cái lý do gì mà trong cuộc sống thường em sẽ có một cái khoảng lặng? Và khi đó thì em thường làm cái gì? Nè, Giả Trân nè. Có thể là các bạn sẽ không có tin luôn. Các bạn không tin nhưng mà có một người tin là đủ. Gia đình tin luôn. Một khi mà mình đi chơi, mình là một người rất là ngoại tâm hay rất là nhiều, nhưng mà ở nhà mình rất là ít nói chuyện. Và bây giờ mình đang cảm giác như mình đang ở nhà, nên là mình đang im lặng. Ở nhà đâu? Ở Bến Tre hay là ở Sài Gòn? Chưa biết được. Chỉ khoảng lặng là chỉ có ở Bến Tre nó mới khoảng lặng được thôi. Nói chung là không khí ở quê cũng đã lắm, mà cũng Thấy thích lắm, chưa? nên là Rồi. Ghế kêu đồ đó là lúc đó là khoảng lặng, tiếng lòng lên tiếng phải không? Thật sự anh phải nói là bạn này có một cái sức mạnh kinh khủng khiếp. Tại vì á, Luân Vũ là một người mà phải nói là trong chính anh em thì Luân Vũ là một trong những cái quả bom năng lượng. Nhưng mà hôm nay á, là đặc biệt là anh Luân Vũ là mềm mại nè, im lặng nè, và đặc biệt là rất là khép nép nha. Rất là khép nép và nha. đặc biệt là có một cụm từ em không còn nghe nữa, đó là từ mấy bà lại không nghe nữa. Em nghe là Rồi, mấy ok, bạn. Jackie ơi, đủ rồi. Mọi người ơi, còn một trái bom sắp kích nổ nè mọi người. Trời ơi, cái mặt rất căng luôn á. Cố là bữa nay cố làm chị bất ngờ lắm đó. Mai xíu cho em nói cái là Giãn cơ mặt ra nè. Hít sâu. Hít không, sâu thật vô, sự đây hít là sâu cảm thở xúc ra. lần đầu tiên em bị như vậy. Ngồi trên sóng mà đây là lần đầu tiên em có cảm giác giống như là em với bạn này có một cái gì đó, nhưng mà em không thể nào mà em diễn tả được luôn á. Cảm giác như là nếu như bây giờ em mà lại gần bạn, chỉ cần bạn mà chạm vào em cái là em khóc ngay lập tức luôn. Ngồi biết bao nhiêu số rồi, đây là lần đầu tiên em bị như vậy. Và hiện tại bây giờ tim em đập rất là mạnh và em cực kỳ run luôn. Em không biết lý do tại sao, nhưng mà em có cảm giác giống như là em với bạn này có một cái gì đó giống như là đã biết nhau từ trước rất lâu. Em nói thật luôn, không tin mọi người có thể là rờ thử tim em. Tim hiện tại giờ đập Alo rất bác sĩ mạnh. Vũ ơi. Alo bác sĩ Vũ ơi. Đi ra rò liền. Alo bác sĩ Vũ ơi. Tới liền hồi sức. Alo bác sĩ Không, Vũ em ơi. cũng ra kiểm tra. Đúng rồi. Hiện Dạ, tại dạ. thì em đập rất là mạnh và em cực kỳ run luôn. Em lần đầu tiên em nói chuyện như vậy luôn á. Bác sĩ Vũ có thể cho em bệnh ơi. nhân một liều thuốc Em có không ạ? muốn người ta tới nắm tay hay làm gì với em một cái không? Đi theo anh, đi theo anh đi xuống đây nè. Ê, khoan Đi mọi xuống đây. người ơi. Người ta nói là tâm bệnh thì phải chữa bằng tâm dược, đúng không em? Em lên đây. Đây. Em gờ cho. Rồi mình trở về chỗ đi. Tại để sao lại mày bắt coi. tay em phải gờ cái tim chứ? Không, hồi Trời sự ơi, luôn, em đây lo. Không có khóc sao nha. rồi Ê, thì không có em khóc nha. như vậy luôn Không á. khóc nha. Nín giấc. Sao lại mà sao lại khóc? Lính không có khóc nha. Bạn này bạn có một cái giọng nói rất là ấm, và nói chung là cái giọng nói của bạn rất dễ để gây thiện cảm với người khác. Mà cái giọng này là cái giọng nội tâm cực kỳ sâu nha mọi người. Nhìn gần á, cái nét rất là Rất là muốn bấm luôn nha. muốn chuyển màu nha mọi người. Thật sự đây là lần đầu tiên anh bị, từ nhỏ lớn giờ đây là lần đầu tiên luôn á. Nói chung á, em chỉ thấy chương trình mình rất là ghê. Tại vì sao? Càng những khách mời càng về sau này, cái sức công phá càng mạnh. Không, thật sự hôm nay xin lỗi tại vì chắc có lẽ là phá cái cảm giác vui của mọi người, nhưng mà thật sự đây là lần đầu tiên không biết nói gì hết. Có thể nào cho em biết được cái từ thấu cảm, cái ý nghĩa sau nó là gì không? Từ khóa thấu cảm thì đây là cái từ khóa mà em muốn để lại sau cùng, sau khi mà tất cả các từ khóa đã được giải đáp. Tại vì đối với em từ khóa này nó rất là ý nghĩa. Tiếp theo là mình là song phẳng và là tri kỷ đi. Song phẳng là tri kỷ. Thì đây là một cái lời dạy của cha em. Một cái điều mà cha em rất là hay nói với em thấy nó rất là hay. Và em cũng đã áp dụng vô để giữ cho mình những cái mối quan hệ được bền chặt hơn. Dạ. Thì em có một cái quan điểm là những cái thứ mà nó đã có liên quan đến tiền bạc á, thì mình sẽ rất là dễ xích mích với nhau. Cho nên là cho dù có thân thiết tới mấy đi chăng nữa thì hãy cứ sòng phẳng. Em ơi, nhưng mà lỡ em gặp một cái người mà họ muốn lo lắng này kia cho em, thì cái việc mà em sòng phẳng quá thì có làm người ta tổn thương không? Cái đó thì chắc là một cái mối quan hệ khác rồi. Em đang muốn nói tới những cái mối quan hệ xã giao, quan hệ bạn bè. Còn nếu mà tình cảm thì là Còn tình cảm em thì nhận thích là được. mình sẽ dung đắp với nhau nhiều hơn. Ok. Vậy các bạn thì sao? Trong tình yêu các bạn có ý kiến gì về việc tài chính của nhau không? Có sòng phẳng hay là không? Thật ra á thì là một người mà nếu mà không biết mọi người ở đây làm sao, nhưng mà thật ra đang rất là thích cái việc là mình không phải là mỗi cái lần mà mình đi là share nha, nhưng mà mình thích là hôm nay mình nhận thì hôm sau mình trả lại. Thì cái cách đó mình sẽ cảm thấy được là cái người yêu của mình rất là tinh tế. Dạ. Và hoặc là
Nếu mà người nào mà là có kinh tế nhiều hơn thì người đó sẽ thấy cái phần này nhiều hơn, người đó sẽ chủ động trước để cho cái người kia cảm nhận được cái sự tình yêu của họ dành cho nhau. Thật sự mình nói giống như là một cái dao kèo, nhưng mà đúng nghĩa là tại vì trong tình yêu á thì nó là cái cảm giác khi mà bản thân mình luôn muốn chăm sóc cho người yêu của mình luôn muốn dành cho người yêu của mình những cái trong khả năng của mình. Thì em nghĩ cái đó là nó đến từ cả hai người luôn, tức là bản thân thôi. Cái này nó cũng khó deal lắm, nhưng mà đúng là nếu mà cả hai người mà có được cái đó nữa thì quá tốt. Trong cộng đồng gay mình á thì thường mình sẽ đặt mình vào cái khu của trai gái hoặc là dị tính á. Thì đối với Luân là giống như mình gay á, không có nghĩa là top phải là chồng và boss phải là vợ, không có nghĩa là top luôn luôn phải che chở boss hoặc là trả tiền cho boss. Thí dụ như là Luân có một cái bạn rất là thân, nó là makeup và nó là top, mà tới bây giờ nó vẫn không có bồ. Tại vì ai cũng thấy nó kêu là nó nhõng nhẽo hay nó eo lạ, top nhưng mà eo lạ quá vậy. Thì Luân mới thấy là tại sao cộng đồng LGBTQ của mình lại kỳ thị nhau đến mức độ này, là Luân bây giờ vẫn tự hỏi mình tại sao. Tại vì mình vẫn không hiểu luôn. Tại vì Luân luôn là kiểu như là thích gì làm đó, thích makeup thì làm, thích mặc đầm là mặc đầm thôi, đúng không? Đúng rồi. Đúng không? Hay quá. Thích làm đi làm. Nhạc nào hay thì mình nhảy. Xuất sắc quá. Càng ngày chỉ càng mê em luôn á. Cái tư tưởng tư duy của em nó rất là hiện đại, rất mới mẻ luôn á. Cảm giác như bạn này là khi mà đặt vào một mối quan hệ là bạn muốn win-win cả hai bên. Nói chung là không có hẳn là phải 50-50, là Luân không thích đếm, cứ tự nhiên là ok. Giống như là cái chuyện mà hôm nay anh nghiêm túc một cách rất là này kia, em thấy anh cũng rất là tự nguyện luôn. Chết, ngại ngùng nữa rồi, thôi xong rồi. Ngại ngùng là vuốt cái chân này, vuốt cái chân này, vuốt cái chân. Ra đi không trở lại. Dạ, mình tới từ khóa tiếp theo đi ha. Nãy giờ em vẫn chưa nghe từ khóa tắc kè hoa. Thì tắc kè hoa là cái em thích nó. Em thích cái con vật này. Thích cái con tắc kè hoa hả? Dạ, cái điều mà em thích nhất ở nó đó là đôi mắt. Cái đôi mắt của tắc kè hoa thì nó có tầm quan sát lên tới 360 độ. Một cái tầm nhìn thật sự rất là bao quát. Và em thích điều này tại vì em thấy được cái việc quan sát trong cuộc sống bây giờ nó thật sự rất là cần thiết. Nó sẽ giúp cho em có thể học tập được nhiều thứ hơn. Và đồng thời thì nó cũng giúp cho em có thể phát hiện ra được những cái rủi ro đang tồn tại xung quanh mình trong các mối quan hệ. Nhưng mà em quan sát chưa chắc là đã đúng nha em. Đúng rồi. Em phải cảm nhận nữa. Ý của bạn vậy là tức là trong cái lúc bạn yêu thì 90% bạn đổ vô cho người đó, nhưng 10% bạn vẫn có cái sự quan sát, là ở đây là cái sự tỉnh táo, đúng không? Tỉnh táo, Lý trí. Đúng là chính xác, tỉnh táo để nhận thấy vấn đề, chứ không phải là đâm đầu vô yêu một người rồi người ta nói gì cũng tin, đúng không? Ý của anh em là như vậy đúng không? Thấy Tại chưa? vì... Hiểu lầm người ta nha tin. Trước cái từ khóa thấu cảm của cô hỏi á, thì anh muốn hỏi là tại vì thực ra những cái từ khóa của em nãy giờ nó hơi bao quát xung quanh em thôi, nhưng mà ý là anh cũng hơi tò mò một chút xíu về cái chuyện tình cảm của em gần đây nhất. Thì sau khi kết thúc cái mối tình năm 16 tuổi á, thì cho tới bây giờ thì em chưa quen ai hết, cả con gái cả con trai luôn. Từ Có nghĩa là em chỉ nhận ra giới tính của em chứ em chưa quen ai hết. Dạ. Mà một cái điều mà khiến em buồn nhất tới hiện tại là em chưa tìm được một người thật sự bao dung, thật sự hiểu em. Trong cái khoảng thời gian đó em đã có tìm hiểu với một bạn nam nào chưa? Dạ chưa quen, nhưng mà em cũng có cái cảm tình với nhiều người. Có nghĩa là em chưa bao giờ có một cái mối quan hệ chính thức với một bạn nam nào luôn. Chưa có một mối quan hệ chính thức với chỉ bạn là nam. cái kiểu mà em thấy một người nào đó quan tâm em một chút, cái kiểu mà người ta ấm áp, người ta kiểu để ý em một chút xíu á, thì em cảm thấy là mình hơi rung động. Vậy với em những chưa người... yêu ai, vậy có bây giờ em yêu đơn phương một ai đó chưa? Chưa luôn. Chỉ là ở mức độ thích thôi, cảm nắng thôi chứ chưa phải là đơn phương. Sao thích rồi em làm cái gì nữa? Dạ thích rồi để trong lòng. Rồi em có thổ lộ với người ta không hay làm chỉ để cho Dạ thì em quan sát xem là đối phương cũng có như thế nào với em. Bạn muốn nói với mấy bạn á là lỡ có anh nào mà hôm nay về với bạn thì là mối tình đầu đó nha. Với lại cũng đúng là cái người mà ngày hôm nay mà bạn bày tỏ tình đó nha, hẳn là phải rất cẩn trọng. Em ơi, nhưng mà ý là em đã cơm ham với gia đình chưa? Chưa luôn. Trời ơi. Đây là cái từ khóa mà Thấu cảm. Nó nằm trong từ khóa thấu cảm. Vậy là em chưa hề có một cái kiến thức về cái một gói hàng nguyên về siêu. cái cộng đồng này hả? Em là một cái thùng chưa bao giờ được đập ra. Mọi thứ đều còn nguyên siêu. Đóng gói bọc 4, 5, 6, 7 lớp cột nguyên một cái nơ lên luôn. Rồi em có nghĩ là sau khi chương trình này phát sóng thì gia đình sẽ xem được, rồi lúc đó em sẽ giải quyết với gia đình mình như thế nào?
khi em chưa come out? Thì đây là một cái điều mà em cũng đang rất là lo. Ok, bây giờ mình đến với cái từ khóa mà ai cũng đang mong đợi đi ha. Thấu cảm. Thấu cảm. Thì như em có chia sẻ thì từ trước tới giờ em vẫn chưa come out chính thức với gia đình. Em không biết là từ những lần em ở Sài Gòn về á, gia đình có nghi ngờ gì về giới tính của em hay chưa. Nhưng mà trên cái chương trình này em muốn chính thức gửi lời tới cha mẹ của em ở nhà. Thì có lẽ cha mẹ sẽ cảm thấy thất vọng khi biết được giới tính thật của con. Con biết mình chưa phải là một đứa con tốt vì đã không hoàn thành được cái nghĩa vụ cưới vợ sinh con của một người con trai một trong nhà. Nhưng mà tình cảm với cảm xúc là một thứ gì đó nó rất là thiêng liêng mà lý trí con không thể nào vượt qua được. Đã có những lần con cố kìm nó lại, nhưng tất cả đó cũng chỉ là bình phong, là ngụy tạo ở bên ngoài mà thôi. Cho nên con đã chọn cách sống thật với giới tính của mình. Con mong cha mẹ có thể chấp nhận sự thật này, chấp nhận giới tính của con và vẫn sẽ yêu thương con. Còn phần con thì con xin hứa là con sẽ cố gắng sống thật tốt, sống thật ý nghĩa. Sẽ cố gắng để cha mẹ không phải thất vọng vì con thêm một lần nữa. Nhất định. Sa rất là mong thì sau cái màn thổ lộ này được phát sóng, ba mẹ của em coi được thì phần nào cũng sẽ thấu hiểu được em. Sa nghĩ đối với ba mẹ á, không nhất thiết là mình phải quá thành công đâu. Mình thành người là được. Và mình phải chứng minh rằng được tương lai của mình là một tương lai ổn định. Mình sẽ đủ sức, đủ niềm vui, đủ động lực để mà mình tiếp tục cái tương lai đó. Thì ba mẹ không cần là em đây là phải thành ông này bà kia đâu, hoặc là phải có một cái gia tài kết xù gì đó đâu. Nhưng mà lo cái tương lai em sau này có hạnh phúc hay không, có ổn định mọi thứ hay không thôi. Thì khi mà chúng ta đặt cái vị trí của mình cho ba mẹ thì chắc chắn là mình sẽ hiểu họ hơn và sẽ có sự chia sẻ qua lại lẫn nhau ha. Chúng ta đã tìm hiểu hết các từ khóa rồi ha. Sa nghĩ là các bạn đã cũng hiểu được nhiều hơn về Thành. Thì bây giờ chúng ta sẽ đến với phần tiếp theo của chương trình nhé. Tình yêu đam mỹ, nơi tình yêu có thể vượt qua giới hạn xã hội khi các chàng trai được tự do bày tỏ tình cảm của mình với nhau. Nơi nào có em sẽ là nhà, chẳng cần kiếm chi ở đâu xa. Đã ở ngay trước mắt anh, đây là cả thế gian vũ trụ hoàn mỹ.